Phải gọi bố hả? Bố già bố bênh như nó rồi. Bố già không bênh đâu, bố già chúng nó đánh cả bố ấy. Bố trẻ bố bênh như Chim mẹo. chim cong rồi sau này dễ đẻ con gái không? Vẹo chứ cong đâu, nó lệch. Nó lệch, đứng đái bên này lệch sang bên kia. Ui giời. Đứng ở cái bồn đàn ông thì đứng ở bên này thì cứ lệch sang bên kia. Đứng đái bên mình Xong rồi, bên cạnh. xong rồi ướt chân ở bên cạnh nó đấm nhau. Bố vào mà chẳng được cái gì đâu ạ. Điểm gì đâu ạ. Đầu thì lệch, mắt thì một mí, mắt to mắt bé. Mồm thì mồm lệch lệch rộng rộng. Đầu thì lệch, tóc thì thưa thớt. Mồm chè à? Chê hẳn. Chưa chê hẳn. Nó vẫn bé chưa. Mồm thì rác bản lề. Cái không có một cái đâu. Cái trên. Cái khất của nó thì làm gì mà dùng lực ghê gớm vậy. Không vào. Túm đi, túm khăn nè. Có đầu lệch lắm. Thế bố mày thay cho cái bị 10 phút. Tiền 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 oh mà chị what chị cho what chị cho chị what chị cho what chị cho thon Bố bảo bố không dỗi nữa à? Nhưng mà bố không dỗi à? Bố dỗi đi. Bà mà hư bố phạt nè. Đứng nghiêm. Nghiêm. Đấy, úp mặt tường. Bà cho ra được ra. Chưa? Giống như bác Thảo mắng anh Trung mình thôi. Hai thằng ra úp mặt vào tường. Đấy, thằng kia không ra ấy. Thằng kia sư bố. Tao nói mày có ra không? Tao ở nhà chúng mày còn thế này. Thế tao không có nhà, anh em chúng mày đánh chết nhau à? Chúng mày giết nhau à? Bác Thảo chửi. Chưa? Tao nói mày có ra hay không? 1. Được, mày không ra cái gì. Từ mai mày đừng gọi tao nữa. Gấu bị mắng thế. Bố mắng gấu. Bố mắng gấu hay mẹ ăn gấu? Trời, nãy ông lại tức rồi khóc rồi bây giờ. Bố mắng hay mẹ mắng? Mẹ mắng gì? Mẹ mắng con gì? Đúng không? Mẹ ăn gấu đúng không? Đấy chưa? Mẹ mắng nhào. Không mẹ mắng nhào. Mẹ mắng. Mày có im đi không? Chiều gì? Mày có im đi không? Xong mãi còn kêu cái gì nữa. Xong vào bố mày khóc mà bố mày quạo với mẹ đấy. Mày khóc bố mày không dỗ được, xong bố mày quạo với mẹ đấy. Mới đi ra vườn được một tí. Tí gì lâu vãi, bảo đi em đi nhổ rau. Em nhổ rau em tưới. Tại sao bình thường kể nó không cứ như mai nó quấy mà mọi hôm anh cứ thấy em đi ra em bảo em xí ra mà rổ rau mình à? Tiêm nghịch. Xí đi rổ rau. Đi Lâu của mẹ. Bây giờ rổ rau, chăm rau là niềm vui của em. Không chăm rau, ví dụ buổi trưa chỉ rổ vào nhổ vào để ăn nấu cơm. Chiều thì thôi nó còn có việc tưới rau thì chặt. Em xem các cây. Buổi trưa đi xem cây thì không vào nhanh còn nấu cơm. Nhá, không phải hôm nào muộn mà em xem. Không, em làm gì lần mần thật, ai cũng bảo thế. Mẹ cũng bảo cái Vân làm gì lần mần mãi một tí mà nó làm cái lần sờ thì mãi không xong. Anh cũng thấy thế chứ không phải là nhiều khi bảo là
bênh mẹ hay là cái gì ấy. Nhưng mà anh thấy đấy Ê, thật, nần mần không nghịch lần mà. lần làm thì nhiều cái nhẹ nhẹ